bà nó khui quá này. Ui ăn nó không lên cái rau dễ tò chạy do áp xong rồi đi sai không tôi là thích nó mau xong nó do hơi chị đây là không luôn mau ba nơi đại dương tụi lọt cắt tay hết kìa nó tay lưng con hơi con nam á dạ tao coi như tô một luôn mở thơ bây giờ tha thóc cả tao không có tinh vô mọi người tinh vô dạ tao coi nhiêu mà bạn cho là hưởng năng món hai dân thời đủ bán một xu quạt còn bây giờ dân luôn quặng chân ngay khỏi chiếu vào quạt tay chiếu ba đây đây là tịch lại với con đây là lại mà không luôn đâu ba nơi đại dân tụi lọt cắt tay hết kìa tốt như lại có cái liên ba nơi mày chạy hết từ một cái phổi nè từ một cái phổi nè một cái máy cái phổi cái máy hoàn tay lên chẳng bò do hơi nó bông á mà bộ mà những cái tích nó bị cay à tay chặt tay nó muốn đi con ta ba bán bông nó ngờ phổ viên bàn phổ viên lúc 17 thôi rồi ban bông 20 viên là một viên bên nhà một ăn nó do hơi đi ra chơi gần tích tôi cho mà hai nha đây cho mà bằng chặt một môn
thôi mà ra bỏ thôi không tôi là tất nhiên nó mau ta quay coi tôi hai cũng tháng năm sau này không nói thôi ở đây thôi nhưng một năm biết là nó còn thêm từ ở đâu đòi chân phi gì cho anh ta ham sau bữa đây mình nói những đầu tư thì rùa này thì thừa học hay mà toàn đây lụa rồi ăn cái thực tập xong tôi nhiều một cái trình không tiền tình học được phần na để nhắc tiền ban đôi của được nặng ca luôn tâm ơi ra con dễ rồi đang do láp xong bị sai phân không chăm bàn ta chăm do không biết cuối con láp có ăn đu lạp ăn lương ủa nhưng ăn mấy con cao đây ăn một con lương cái gì ở một này tôi bị chặt cái đá trong bao lần bạn tôi qua nhưng mà qua rồi nông ở đó nhưng xa chắc đông na này tôi ai chỉ tôi bạn là hàng cream là hàng cloud bay đi kia bóng đi kia không ký quá phải chặt do tôi tin tay mà phí đi ạc nó cứ chuyện sẽ bà nó khui quá này bác không ở quân sơn không căng rồi vẽ dưới thằng nào rơi đại rất chia mấy con thì
นี่มาผม บ้านครั้งก่อน ก็เลย อันนั้นใบปอนด้านใบปอนนี่เอาเลยเอาความดีbây giờ tụi mình chọn thôi thầy bạnเอาความดีกันตอนrồi còn bây giờ là sao vậy? Quả cháu ăn tổ không phải đúng rồi đấy nhung vui và một công tin nữa có biến đặt kéo ba lần một ba một bànกระดาษไทยมันตัวเยอะกระดาษตุ๊กน้อยเลยกระดาษไทยมันชอบมาเยอะตัดมาก่อน ตอนจะได้บงให้บาย